Tiếp tục khoét sâu rạn nứt giữa Trung Quốc, Mỹ liên quan đến vấn đề Đài Loan. Mới đây Trung Quốc lại thêm một phen phát điên khi Mỹ lại đòi giúp Đài Loan tự vệ. Không chỉ có Mỹ, hai nhà lãnh đạo EU cũng lên tiếng bày tỏ quan ngại sâu sắc về vấn đề Đài Loan, lên án Trung Quốc. Tại Triều Tiên, khủng hoảng lương thực khiến cho nước này phải in tem phiếu và cho phép ăn thịt thiên nga. Trong khi đó, đảng cầm quyền Nhật Bản dự kiến bị bầm dập trong cuộc bầu cử sắp tới. Tại Trung Quốc, Bộ Ngoại giao nước này mới đây cũng đã chính thức thông báo Chủ tịch Tập Cận Bình sẽ tham gia hội nghị thượng đỉnh G20 bằng hình thức trực tuyến. Trung Quốc, Serbia ca ngợi tình hữu nghị sâu sắc, cam kết hợp tác toàn diện. Bắc Kinh mạnh tay với vấn đề bảo mật thông tin người dùng mạng. Các thông tin đáng chú ý khác, EU yêu cầu Ba Lan hủy bỏ cải cách tư pháp nếu muốn được hỗ trợ kinh tế. Thổ Nhĩ Kỳ gây áp lực cho Mỹ để bàn giao tiêm kích cơ F-35. Theo UNICEF, ít nhất 200 triệu học sinh tại các nước nghèo vẫn chưa chuẩn bị tốt cho việc học online. WHO tiếp tục kêu gọi thế giới đoàn kết chống dịch. Nỗ lực bảo vệ rừng, Congo cấm xuất khẩu gỗ. Tất cả những diễn biến này sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, tiếp tục khoét sâu thêm căng thẳng Mỹ-Trung. Mới đây, ông Sandra Aukert, Giám đốc Viện Mỹ tại Đài Loan, cơ quan đại diện của Washington ở hòn đảo cho biết trong một cuộc họp báo rằng Washington vẫn đảm bảo quan hệ và duy trì cam kết giúp Đài Bắc tự bảo vệ. Phát biểu được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Joe Biden chỉ trích Trung Quốc gây bất ổn eo biển Đài Loan khi tham gia hội nghị thượng đỉnh Đông Á có sự góp mặt của lãnh đạo 18 quốc gia châu Á-Thái Bình Dương, trong đó có Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường. Mới đây, bà Sandra Aukert, Giám đốc Viện Mỹ tại Đài Loan, tiếp tục nhắc lại lập trường của Washington trong việc bảo vệ Đài Loan. Mỹ và Đài Loan có lợi ích chung và đều tuân thủ hòa bình và ổn định trên eo biển. Chúng tôi coi đây là trọng tâm chính đối với an ninh tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Trung Quốc đang phá hoại sự ổn định đó, và cam kết của Mỹ đối với Đài Loan vẫn vững như bàn thạch. Chúng tôi sẽ giúp hòn đảo duy trì hòa bình và ổn định trên eo biển và trên cả khu vực. Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và tuyên bố sẽ dùng vũ lực nếu cần. Thời gian gần đây, quân đội Trung Quốc liên tục gia tăng sức ép quân sự lên Đài Loan bằng các biện pháp truyền thống và phi truyền thống. Ngoài các chuyến bay áp sát hòn đảo với số lượng phi cơ cao kỷ lục, Bắc Kinh còn tiến hành nhiều cuộc diễn tập đổ bộ chiếm bờ biển gần Đài Loan. Trước đó, Tổng thống Joe Biden cho biết Mỹ sẽ hỗ trợ hệ thống phòng thủ cho Đài Loan nếu hòn đảo này bị tấn công. Điều này khiến nhiều chuyên gia chính trị bất ngờ vì nó đi ngược lại với chính sách mơ hồ chiến lược mà Mỹ áp dụng từ lâu. Đó là giúp Đài Loan xây dựng năng lực tự vệ nhưng không hứa hẹn hỗ trợ hòn đảo phòng thủ. Đáp lại, Bộ Ngoại giao Trung Quốc kêu gọi Mỹ hành động cẩn trọng với vấn đề Đài Loan và tránh gửi tín hiệu sai lầm đến những lực lượng đòi độc lập, và nói thêm rằng Bắc Kinh sẽ không chấp nhận nhượng bộ trong các vấn đề liên quan đến lợi ích cốt lõi của đất nước. Vào ngày 28 tháng 10, câu lạc bộ Formosa ở châu Âu cũng đã công bố một lá thư của hai nhà lãnh đạo châu Âu, trong đó thì ủng hộ mối quan hệ ngày càng sâu sắc của Litva với Đài Loan, đồng thời lên án những nỗ lực của Bắc Kinh nhằm đe dọa quốc gia Baltic này. Vào tháng 8, các nhà lãnh đạo và các thành viên của câu lạc bộ Formosa đã gửi thư tới EU và NATO, bày tỏ sự ủng hộ quyền của Litva trong việc thúc đẩy quan hệ với Đài Loan, trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng tăng cường đe dọa hòn đảo. Vào hôm thứ Năm, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã viết một bức thư, trong đó họ cảm ơn câu lạc bộ Formosa đã bày tỏ tình đoàn kết với Litva và lo ngại về việc Trung Quốc gây áp lực lên nước này. Cả hai đã mô tả phản ứng của các nhà lãnh đạo Trung Quốc là không hợp lý và không cân xứng, vì các văn phòng đại diện được mở ở Litva và Đài Loan không được coi là tương đương với đại sứ quán hoặc lãnh sự quán. Do đó, việc này không vi phạm nguyên tắc một Trung Quốc. Theo hai nhà lãnh đạo, EU đã đặt vấn đề với các quan chức Trung Quốc và kêu gọi giảm leo thang căng thẳng. Họ chỉ ra rằng mặc dù vấn đề là của Trung Quốc và Litva, nhưng những thay đổi trong quan hệ của Trung Quốc với các nước thành viên của khối sẽ có tác động đến quan hệ EU-Trung Quốc nói chung. Thưa quý vị, theo báo cáo của Reuters, phong tỏa biên giới kéo dài để chống dịch Covid-19 đã khiến cho nền kinh tế Triều Tiên lâm vào khủng hoảng, đặc biệt là ở vấn đề lương thực. Đứng trước tình cảnh hiểm nghèo này, Triều Tiên buộc phải đưa ra những giải pháp cấp thiết như là việc sử dụng tem phiếu thay tiền mặt hay thậm chí là tiêu thụ thịt thiên nga để cứu đói. Cơ quan tình báo Hàn Quốc đã phát biểu trước một phiên điều trần kín của Quốc hội hôm thứ Năm rằng nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã ra lệnh kêu gọi người dân quý trọng từng hạt gạo một và nỗ lực hết mình cho việc trồng trọt cho đợt thu hoạch sắp tới.
Dù vậy, các nhà quan sát quốc tế cho rằng Triều Tiên khó có thể tránh được bức tranh ảm đạm về tình hình lương thực. Nguyên nhân được cho là không chỉ từ khâu quản lý yếu kém của chính phủ, mà còn do các cấm vận quốc tế về vấn đề vũ khí hạt nhân, cùng với thiên tai dịch bệnh khiến việc phong tỏa biên giới gần như vô thời hạn. Để chống lại tình trạng này, các nguồn tin độc lập của Reuters cho biết, từ sớm nhất là tháng 8, Triều Tiên đã in các tem phiếu trị giá tương đương $1 do giấy mực để in đồng won đã cạn kiệt. Ngoài ra, trong tuần này, thịt thiên nga đen cũng được truyền thông nhà nước khuyến khích tiêu thụ để hỗ trợ quy mô chăn nuôi trong nước và cải thiện chất lượng sống của người dân. Theo các nhà phân tích, tình trạng này có thể kéo dài nếu hàng hóa tiếp tục không được thông quan do Triều Tiên đóng cửa biên giới phòng dịch. Các cuộc thăm dò dư luận hôm thứ Sáu cho thấy dù cho chính phủ liên minh sẽ tiếp tục yên vị trên chiếc ghế quyền lực, song cuộc bầu cử Hạ viện vào cuối tuần này sẽ giáng một đòn mạnh vào Đảng Dân Chủ Tự do LDP và Thủ tướng Fumio Kishida. Nguyên nhân là vì trước đó hình ảnh của đảng LDP đã trở nên tồi tệ trong mắt của công chúng Nhật Bản do đánh giá sai tình hình về đại dịch Covid-19. Một số nhà phân tích tin rằng động thái giải tán nghị viện vừa qua có thể không giúp ích được cho bản thân Thủ tướng Kishida, người có hình ảnh kém nổi bật trong mắt cử tri, và thậm chí cho rằng ông còn có nguy cơ bị thay thế nếu đảng LDP mất quá nhiều ghế với cuộc bầu cử thượng viện sắp diễn ra vào năm tới. Theo đó, việc mất từ 30 ghế trở lên có thể khiến ông Kishida gặp khó khăn, đặc biệt là khi đảng của ông phải giành từng ghế một với liên minh các đảng đối lập tại các khu vực mà cử tri có cảm tình. Nhật báo Nikkei cho biết đảng Dân Chủ lập hiến đối lập hàng đầu của Nhật Bản có khả năng sẽ giành được thêm một số ghế bổ sung và ước tính rằng khoảng 40% các cuộc đua ở các khu vực ghế đơn dự kiến sẽ rất căng thẳng. Vào ngày 29 tháng 10 vừa qua, Bộ Ngoại giao Trung Quốc thông báo Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ tham gia hội nghị thượng đỉnh nhóm 20 nhà lãnh đạo G20 tại Rome vào ngày 30-31 tháng 10 thông qua hình thức trực tuyến. Với hai cuộc đàm phán về khí hậu có tính quan trọng cao dự kiến diễn ra vào cuối tuần, mọi con mắt đều đổ dồn về Trung Quốc sau khi Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết hôm thứ Sáu rằng ông sẽ không trực tiếp tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 hay là COP26 của Liên Hiệp Quốc. Và các nhà lãnh đạo của 20 nền kinh tế giàu nhất thế giới dự kiến sẽ gặp nhau vào cuối tuần này tại Rome, cuộc gặp mặt trực tiếp đầu tiên sau 2 năm. Và theo Reuters, mục tiêu của cuộc gặp này là để tăng cường các nỗ lực kiềm chế sự nóng lên toàn cầu. Các nước G20 đang chiếm 80% lượng khí thải carbon của thế giới. Trung Quốc đang đứng đầu trong số đó. Điều đó có nghĩa là các mục tiêu khí hậu thế giới phụ thuộc phần lớn vào các hành động của Bắc Kinh trong tương lai gần. Vào thứ Năm vừa qua, tại cuộc gặp với Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić cũng đã ca ngợi tình bạn của đất nước ông với Trung Quốc, mô tả Trung Quốc là một người bạn đáng tin cậy nhất, có giá trị nhất và vĩ đại nhất. Trong cuộc gặp với Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị, Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić đánh giá cao sự tin cậy trong hệ thống chính trị của hai nước và cho biết, trong thời gian qua, trao đổi kinh tế và thương mại giữa hai nước đã gia tăng đáng kể. Nhà lãnh đạo Serbia bày tỏ sự cảm kích chân thành tới Chủ tịch Tập Cận Bình về sự quan tâm của cá nhân ông và chỉ đạo chiến lược quan trọng đối với quan hệ Serbia-Trung Quốc. Ông cũng cảm ơn phía Trung Quốc đã kiên quyết hỗ trợ Serbia bảo vệ độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, đồng thời hỗ trợ Serbia chống dịch Covid-19, phát triển kinh tế và cải thiện đời sống nhân dân. Tổng thống Serbia cho biết, nước này kiên định theo đuổi chính sách thân thiện với Trung Quốc, mở rộng hợp tác cùng có lợi trên các lĩnh vực, cùng thực hiện các dự án vành đai và con đường để tiếp tục nâng tầm cao mới trong quan hệ song phương. Về phần mình, Ngoại trưởng Vương Nghị cho biết cả người dân Trung Quốc và người dân Serbia đều coi trọng tình hữu nghị và đề cao công lý và chống lại nạn bắt nạt. Lưu ý rằng quan hệ Trung Quốc-Serbia có động lực nội tại mạnh mẽ và triển vọng lớn. Ông Vương cho rằng từ lâu hai nước anh em đã ủng hộ và giúp đỡ lẫn nhau, cùng nhau bảo vệ các quyền và lợi ích hợp pháp của mình, bảo vệ công bằng và công lý quốc tế. Trung Quốc tự hào về tình hữu nghị son sắt với Serbia và sẽ tiếp tục mở rộng quan hệ hợp tác hữu nghị song phương, kiên quyết ủng hộ một Serbia phát triển nhanh hơn và tốt hơn dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Vučić, ủng hộ Serbia bảo vệ độc lập dân tộc. Quốc hội Tajikistan cho biết hôm thứ Năm ngày 28 tháng 10 rằng Trung Quốc sẽ tài trợ xây dựng căn cứ cho một đơn vị đặc nhiệm của cảnh sát Tajik ở biên giới Tajik-Afghanistan. Tiền đồn này sẽ nằm ẩn mình trong dãy núi Pamir ở tỉnh tự trị Gorno-Badakhshan phía đông của Tajikistan, giáp với khu vực Tân Cương của Trung Quốc, cũng như là tỉnh Badakhshan phía đông bắc Afghanistan. Người phát ngôn của Quốc hội Tajik cho biết rằng sẽ không có quân đội Trung Quốc đồn trú tại cơ sở này. Thông báo được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng giữa chính phủ Tajikistan và ban lãnh đạo mới của Taliban ở Afghanistan.
Trong một tuyên bố vào hôm thứ Sáu ngày 29 tháng 10 vừa qua, Cơ quan Quản lý Không gian mạng Trung Quốc CAC cho biết yêu cầu xem xét bảo mật cũng sẽ được áp dụng cho các công ty nếu dữ liệu của họ được thu thập và tạo ra bởi các nhà khai thác cơ sở hạ tầng thông tin quan trọng, hoặc nếu dữ liệu được gửi ra nước ngoài có tính cấp thiết cao. Theo các quy định mới của Cơ quan Quản lý Không gian mạng Trung Quốc CAC, các công ty đã gửi ra nước ngoài hoặc có ý định gửi ra nước ngoài thông tin cá nhân của hơn 100.000 người dùng hoặc thông tin cá nhân nhạy cảm của 10.000 người dùng cũng sẽ bị ràng buộc bởi yêu cầu xem xét bảo mật. Trước đó, yêu cầu này được đưa ra nhằm giúp Bắc Kinh thắt chặt kiểm soát các công ty Trung Quốc và kho dữ liệu khổng lồ mà họ kiểm soát theo khuôn khổ luật mới về bảo mật dữ liệu và bảo vệ thông tin cá nhân. Trong tháng 7 vừa qua, CAC cũng đề xuất rằng các công ty có hơn 1 triệu người dùng phải báo cáo với cơ quan quản lý để xem xét bảo mật trước khi niêm yết cổ phiếu ở nước ngoài, chỉ vài ngày sau khi gã khổng lồ dịch vụ gọi xe Didi Chuxing bị đình chỉ đợt phát hành cổ phiếu lần đầu ra công chúng do bị cáo buộc vi phạm dữ liệu. Ngoài ra, CAC cũng nêu chi tiết những tài liệu mà các tổ chức cần phải nộp và cho biết phải xem xét bảo mật sẽ thường được hoàn thành trong vòng 45 ngày, nhưng những trường hợp phức tạp có thể cần đến 60 ngày. Theo quy định của dự thảo, việc xem xét bảo mật thành công sẽ có thời hạn hiệu lực 2 năm, nhưng các yếu tố như những thay đổi trong môi trường pháp lý của quốc gia hoặc khu vực tiếp nhận ở nước ngoài có thể khiến yêu cầu bảo mật được xét lại trước thời hạn. Vừa qua, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen cũng đã cho biết Ba Lan cần hủy bỏ cuộc cải cách tư pháp trong nước nếu muốn được Liên minh châu Âu EU giải ngân hàng tỷ euro từ quỹ phục hồi nhằm đối phó với tác động kinh tế do dịch bệnh Covid-19 gây ra. Mới đây, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen cho biết Ba Lan sẽ nhận được 57 tỷ euro hỗ trợ phục hồi từ EU nếu nước này đồng ý giải tán phòng kỷ luật thuộc Tòa án tối cao, ngừng hoặc xem xét lại kế hoạch cải cách hệ thống tư pháp và bắt đầu quá trình khôi phục chức danh cho các thẩm phán. Chủ tịch EC cho rằng đây là điều kiện tiên quyết và bày tỏ hy vọng rằng hai bên sẽ đạt được thỏa thuận. Phát biểu của bà Ursula von der Leyen đưa ra sau một ngày Tòa án Công lý EU, hay còn gọi là CJEU, phán quyết yêu cầu Ba Lan phải nộp khoản tiền phạt 1 triệu euro trên một ngày vì không đình chỉ hoạt động phòng kỷ luật theo yêu cầu trước đó của tòa. Tại cuộc họp thượng đỉnh EU ở Brussels, Bỉ tuần trước, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki khẳng định nước này sẵn sàng đối thoại, nhưng nhất định không hành động nếu phải chịu sự đe dọa. Trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình hôm 28 tháng 10, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cũng đã cho biết rằng nước này đã làm rõ quan điểm của mình về việc mua lại hệ thống phòng không S-400 của Nga và nhắc lại rằng họ đã bị loại khỏi chương trình này một cách bất công. Và ông cũng kêu gọi Mỹ bàn giao các máy bay theo hợp đồng mà hai nước đã ký kết hoặc là trả lại toàn bộ số tiền mà Ankara đã đầu tư vào chương trình này. Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết trong một cuộc phỏng vấn rằng Thổ Nhĩ Kỳ không bao giờ hành động mà không có phương án thay thế. Nếu cần, chúng tôi có thể quay sang hợp tác với nước khác. Phát ngôn này được cho là để ám chỉ khả năng Ankara sẽ mua các chiến đấu cơ Su-35 hoặc Su-57 do Nga sản xuất nếu Mỹ vẫn không giải quyết được thương vụ F-35. Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã đặt mua máy bay chiến đấu F-35 do tập đoàn vũ khí Lockheed Martin sản xuất, nhưng vào năm 2019 đã bị loại khỏi chương trình mua sắm đối tác đa quốc gia vì mua hệ thống phòng không S-400 của Nga. Lập tức, Thổ Nhĩ Kỳ chỉ trích quyết định này và họ cho rằng đây là điều không công bằng. Đầu tháng này, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết Washington đã đề xuất bán cho Ankara lô 40 chiếc chiến đấu cơ F-16 mới và gần 80 gói nâng cấp khi đội F-16 hiện có của nước này. Để đổi cho khoản đầu tư vào chương trình F-35, đầu tuần này, ông Erdogan cho biết ông sẽ xác nhận lời đề nghị đó với Tổng thống Mỹ Joe Biden bên lề hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP26 ở Glasgow. Theo báo cáo mới nhất của Quỹ Nhi đồng Liên Hiệp Quốc UNICEF công bố vào hôm ngày 29 tháng 10 cho biết rằng ít nhất 200 triệu học sinh sống ở 31 quốc gia có thu nhập thấp và trung bình vẫn chưa được chuẩn bị tốt để triển khai học từ xa nếu trường học bị đóng cửa khẩn cấp trong tương lai. Theo báo cáo mới nhất của Quỹ Nhi đồng Liên Hiệp Quốc UNICEF, ít nhất 200 triệu học sinh sống ở 31 quốc gia vẫn chưa được chuẩn bị tốt để triển khai học từ xa. Trong số đó thì có 102 triệu em sống ở 14 quốc gia đã đóng cửa trường học hoàn toàn hoặc một phần trong ít nhất một nửa thời gian đại dịch Covid-19, khiến nhiều học sinh không được tiếp nhận bất kỳ hình thức giáo dục nào.
Cũng theo UNICEF, mức độ sẵn sàng của các nước trong việc cung cấp chương trình học từ xa được đánh giá tập trung vào 3 lĩnh vực: sự sẵn có của thiết bị học tập tại nhà và trình độ học vấn của cha mẹ, việc triển khai các chính sách và đào tạo cho giáo viên và sự chuẩn bị của ngành giáo dục cho các trường hợp khẩn cấp. Thưa quý vị, trong cuộc họp báo tại Geneva, Thụy Sĩ, Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Ghebreyesus cũng đã cho biết rằng số ca mắc và tử vong đã tăng trên toàn cầu sau 2 tháng, đặc biệt là tại khu vực châu Âu. Do đó, ông kêu gọi thế giới phối hợp với nhau để đánh bại Covid-19. Ông tin rằng các thỏa thuận mua bán vaccine không thể làm được việc này. Trong cuộc họp báo tại Geneva, Thụy Sĩ, Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Ghebreyesus cho biết số ca mắc và tử vong do Covid-19 đã liên tục gia tăng trong những ngày qua, chính là một lời nhắc nhở rằng đại dịch còn lâu mới kết thúc. Bên cạnh đó, WHO thông báo cần huy động hơn 23 tỷ đô la Mỹ trong 12 tháng tới mới có thể thực hiện hiệu quả chương trình hợp tác toàn cầu tăng tốc tiếp cận các công cụ ứng phó với đại dịch Covid-19. Tổng giám đốc cho biết các nhà lãnh đạo của các nước G20 nên đưa ra các cam kết chính trị và tài chính cần thiết để chấm dứt đại dịch này và ngăn chặn các cuộc khủng hoảng trong tương lai. Kính thưa quý vị, Ủy ban Trung ương về phòng ngừa, kiểm soát và điều trị Covid-19 của Myanmar mới đây đã thông báo rằng nước này sẽ mở cửa lại trường học trên toàn quốc vào tháng tới. Theo thông báo mới được Ủy ban Trung ương về phòng ngừa, kiểm soát và điều trị Covid-19 Myanmar đưa ra, các em học sinh nước này sẽ trở lại trường học từ ngày 1 tháng 11. Riêng các trường tại 46 thị trấn của 9 khu vực và tiểu bang có tỷ lệ lây nhiễm cao vẫn tiếp tục đóng cửa. Vào đầu tháng 7, Myanmar quyết định tái đóng cửa tất cả các trường học như một biện pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh Covid-19. Kể từ khi ghi nhận 2 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 vào tháng 3 năm 2020 đến nay, Myanmar đã có tổng cộng 497.700 ca mắc, trong đó có hơn 18.600 người không qua khỏi. Trong một thông báo mới đây, Bộ trưởng Môi trường Cộng hòa Dân chủ Congo cho biết nước này có ý định sẽ ban hành lệnh cấm xuất khẩu gỗ tròn cùng với nhiều biện pháp khác như là một nỗ lực trong việc bảo vệ rừng. Là quốc gia có diện tích rừng nhiệt đới lớn thứ 2 thế giới, Cộng hòa Dân chủ Congo hiện đang chịu áp lực về việc cải thiện năng lực quản lý rừng cũng như kiềm hãm tỷ lệ phá rừng vốn đã tăng gấp trong thập kỷ qua. Để ứng phó với các mối đe dọa đối với rừng, Bộ trưởng Môi trường Cộng hòa Dân chủ Congo Eva Bazaba thông báo rằng nước này sẽ tạm ngừng xuất khẩu gỗ tròn, song không nêu rõ thời gian bắt đầu. Biện pháp này sẽ giúp làm giảm các áp lực lên rừng. Nó không chỉ cho phép rừng được phục hồi tự nhiên mà còn hỗ trợ chúng tôi thực hiện một chương trình tái trồng rừng. Trong một động thái liên quan, Tổng thống Cộng hòa Dân chủ Congo Felix Tshisekedi hồi đầu tháng này đã ra lệnh kiểm tra tất cả các hoạt động khai thác gỗ. Ông nêu rõ, chúng tôi không muốn có thêm bất kỳ hợp đồng nào liên quan đến việc chặt phá rừng của chúng tôi thêm nữa. Rừng nhiệt đới Congo Pachin với 60% diện tích thuộc về Cộng hòa Dân chủ Congo là nơi hấp thụ 4% lượng khí thải carbon dioxide của thế giới. Vâng thưa quý vị, chỉ còn chưa đến 100 ngày nữa là sự kiện thể thao được chú ý nhất hành tinh vào đầu năm sau, đó chính là Olympic mùa đông Bắc Kinh 2022 sẽ được khai mạc. Đến nay thì nhiều đội tuyển thể thao tham dự sự kiện này đã công bố đồng phục của mình và Mỹ cũng không ngoại lệ. Hãy cùng chúng tôi chiêm ngưỡng bộ đồng phục của đội Olympic Mỹ có gì thú vị quý vị nhé. Được thiết kế bởi thương hiệu Ralph Lauren, bộ đồng phục diễu hành dành cho đội tuyển Mỹ trong sự kiện Olympic và Paralympic mùa đông 2022 đã trình làng vào ngày 28 tháng 10. Để đáp ứng được cái lạnh của mùa đông, bộ đồng phục gồm chiếc áo len cổ lọ dày dặn màu xanh hải quân, có họa tiết lá cờ Mỹ và biểu tượng Olympic. Cùng với đó là áo khoác ngoài có mũ trùm đầu kẻ sọc caro, được làm từ vật liệu tái chế. Trong khi đó, quần được bằng lông cừu với 2 phiên bản, màu trắng dành cho nữ và màu xanh dành cho nam. Mọi thứ tạo nên một bộ trang phục không những giữ ấm mà còn tạo nên sự thoải mái cho vận động viên. Nhiều người hâm mộ trên toàn thế giới mới đây cũng đã vui mừng và gửi lời chúc mừng đến siêu sao bóng đá Ronaldo sau khi chân sút này khoe tin vui bạn gái lâu năm Georgina Rodriguez mang song thai. Trong một bài đăng trên mạng xã hội Instagram, chân sút MU Cristiano Ronaldo và bạn gái Georgina Rodriguez đã khoe ảnh siêu âm song thai cùng dòng bình luận: "Chúng tôi chuẩn bị đón chào 2 thiên thần song sinh, cha mẹ rất mong được gặp các con." Chỉ trong 1 tiếng đồng hồ, bài đăng của Ronaldo đã thu hút sự quan tâm từ cộng đồng mạng với 9,3 triệu lượt thích. Theo nguồn tin, Georgina hiện đang ở tháng thứ 3 của thai kỳ.
Siêu sao bóng đá Cristiano Ronaldo hiện đang là cha của 4 đứa trẻ. Con cả tên là Cristiano Jr, sinh năm 2010. Tháng 6 năm 2017, tiền đạo của đội bóng Bồ Đào Nha chào đón cặp song sinh Eva và Matteo. 5 tháng sau, đứa con chung tên Alana Martina của Ronaldo và Georgina ra đời. Theo truyền thông địa phương đưa tin, chú chó Bull Pháp thuộc sở hữu của nghị sĩ Anh David Amess đã bị đâm chết, vừa được trao giải con chó của năm tại Westminster của Anh hôm 28 tháng 10 vừa qua. Ông ấy sẽ rất tự hào, tôi tin chắc rằng ông ấy nhìn từ trên cao xuống sẽ rất vui vì mừng trước kết quả ngày hôm nay. Ông David Amess đã bị một người đàn ông gốc Somalia tên là Ali Harbi Ali, 25 tuổi, đâm chết khi đang gặp gỡ cử tri tại một nhà thờ ở khu vực Leigh-on-Sea thuộc hạt Essex của Anh hôm 15 tháng 10 vừa qua. Ông là nghị sĩ đại diện của đảng bảo thủ tại khu vực bầu cử Southern West, hạt Essex của Anh, và nghị sĩ 69 tuổi nổi tiếng là người quan tâm đến các vấn đề liên quan đến cuộc sống như là phúc lợi xã hội, bảo vệ động vật và chống nạn phá thai. Thưa quý vị, đúng là Halloween là dịp lễ kỳ lạ nhất trong năm, khi mà kể cả các ngôi nhà cũng múa hoa cùng không khí ma quái bằng một màn khiêu vũ đẹp mắt nhờ vào bàn tay của hai nghệ sĩ ánh sáng tài năng Tom Bedros và Kyle Bostic. Và màn trình diễn ấn tượng của hai người bạn này được họ tạo ra trên nền nhạc Coincidence, bài hát làm mưa làm gió trên TikTok, và là khởi nguồn của trào lưu thử thách cùng bước nhảy này. Và trao đổi cùng với Storyful thì Bedros cũng cho biết rằng là anh và Bostic cũng đã có ý tưởng về một màn trình diễn ánh sáng xuyên nước Mỹ. Vì vậy họ đã bàn bạc với nhau qua Zoom. Đó quả là một ý tưởng điên rồ, nhưng chúng tôi thực sự đã rất tự hào vì làm được điều không tưởng. Bedros nói như vậy. Tiếp tục sẽ là một thông tin thú vị liên quan đến dịp Halloween. Mới đây thì tại vườn thú Milwaukee thì các chú chim cánh cụt cũng đã có dịp ngỡ ngàng đầy đáng yêu khi trông thấy bong bóng bay lên từ một quả bí ngô khổng lồ trong thùng đựng vật dụng trang trí cho dịp lễ. Như để nói hộ nỗi lòng cho các chú chim cánh cụt, nhân viên vườn thú đã hài hước đăng tải một đoạn tweet đầy sự ngây thơ. Cái thứ bự bự màu cam lại còn có bong bóng bay ra này là gì ấy nhỉ? Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.